Rồi, mến chào quý khán giả, mến chào quý anh em. Đây là cái hộp mà thường thường trong composite người ta gọi là cái quát hoặc gì đó. Ở bên trong đó nè. Bên trong nó giống như mỡ bò vậy đó. Cái chất này là để người ta tha lên những cái khuôn đó để mà cho nó chống dính với composite đó. Đó là cái khuôn hôm nay mình quay cho để cái hiệu đây. Hôm nay mình quay cho mấy anh em xem là cái khuôn sau khi mà cái chất hồi nãy là mình tha lên trên cái khuôn bằng kiến đó đó, để mà mình làm một cái túp lô, làm cái túp lô để mình gắn vô lăng đồng hồ á. Còn cái chai đó là mình đựng nước viết ha, nước viết để xử lý bả keo á. Đó, đường quét cái lớp đó là cái lớp keo với màu đó thì tùy ha, mình muốn xài màu gì mình xài. Ở đây thì xài màu trắng cho nó thích hợp với cái chiếc cano á. Đó là keo với bột màu trắng với pha chút nước viết, cái mình đi ngang một lớp là cái khuôn bằng kiến đó là nãy là có tha một cái lớp quát đó lên rồi ha. Tha lớp quát xong cái mình lấy dải mình lau cho sạch. Giờ mình bắt đầu pha keo đây. Pha lần ít ít vậy thôi nha, để nó nhiều quá làm không kịp. Đó, xong cái cho một chút xíu nước viết vô. Mình cho nhiều thì cái keo nó mau khô đặc, nó sợ nó giòn keo. Mình cho ít thôi, nó chậm mà nó chắc nha. Quậy đều lên nha, quậy đều lên, bắt đầu mình đợi cho cái mặt của cái lớp men nè, lớp cái này người ta gọi lớp men nè, nó hơi ráo vậy đó, để mình quét cái lớp keo này vô nó không có bị lùa cái lớp men kia. Đó, mình đi ngang một nước đều hết, cái khuôn nhỏ mà. Xong cái mình thả sợi lên. Cái này sợi thủy tinh ha. Lại xưởng composite là mình mua có đủ hết á, không có thiếu gì hết á. Mình để sợi vô á, cái mình chấn vô mấy cái góc trước ha. Chú ý mình chấn vô mấy cái góc trước để nó không có bị đùng mấy cái sợi của mình. Mấy cái góc khó mình chấn vô trước. Đây tới cái lớp đi ngang một cái lớp sợi cho đều hết, cái mình vô một lớp người ta gọi là lớp bố cô bin vậy đó. Nó cũng là sợi thủy tinh luôn. Mấy cái góc mình phải câu cho nó chồng mí qua ha, để nó có cái sự liên kết đó. Trời thì đang mưa nên cũng ồn ào lắm. Cái đoạn này là mình tua hơi nhanh nha. Ở ngoài làm nhanh được vậy chắc mau lắm. Đó, mấy cái góc ha mình trắng trước hết, rồi mình xử lý mấy cái mặt phẳng sau. Cái lớp đó là lớp cô bin đó. Lớp đó nó như miếng vải vậy đó, nhưng mà vẫn là sợi thủy tinh nha. Có cái lớp đó nó dày á, nó mau dày. Mà mình làm bằng sợi không ha, mình làm nhiều lớp vẫn được, chứ không cần tới cái lớp bố cô bin đó. Yêu cầu mình làm sợi mà dày lên là được rồi, nhiều lớp là được rồi. Đó, một lớp sợi dưới ha, rồi một lớp cô bin, rồi giờ mình thêm lớp sợi trên nữa. Giống như là 3 lớp nhưng mà cái khả năng dày của nó được cũng gần 4 ly á nha. Còn anh em nào muốn dày hơn nữa thì mình cứ thêm sợi thêm lớp thôi. 4 ly cũng cứng lắm á. Còn ở các xưởng composite đó, người ta làm ra vỏ lãi hay cano thì nó cũng tương tự như cái cách vậy ha.
người ta cũng có cái khuôn rất là láng như kiến luôn á. Rồi cái khuôn đó người ta cũng nhận vô làm vậy đó, nhận keo, nhận sợi rồi vô, cũng sơn màu rồi vô trong khuôn, rồi nhận sợi rồi vô, xong cái người ta dằn mấy dây cong đó, cái người ta làm được cái phần ở phần lườn, rồi bên cái khuôn mà phần gió, phần chụp lên đó, người ta làm một cái khuôn riêng nữa, xong cái hai cái người ta gáp lại thành chiếc cano đó, cái cách làm cũng giống vậy thôi. Thường thì keo với sợi composite là nó rất là dẻo, rất là dai ha, rất là chắc. Còn nhưng mà cái màu nó trong vậy đó, nó không có màu mè hết trơn á. Rồi người ta muốn có cái màu để cho đẹp á, thì phải là keo với bột trộn lên, rồi cái muốn màu gì thì người ta thêm màu, người ta pha màu vô, xong cái người ta để một chút nước viết là người ta sơn lên. Đó là người ta tạo cái lớp mặt cho có màu thôi, cho nên cái lớp mà có bột nhiều á, nó không có chắc bằng cái lớp keo với sợi không ha. Keo sợi không cái màu trong vậy đó, nó đâu đẹp đâu. Đó, giờ xong rồi đó. Rồi sau khi thời gian được khoảng 2 tiếng thì mình thấy nó khô cứng rồi nè, cái mình gỡ vòng vòng lên. Tại nãy trong cái khuôn mình có tha cái lớp quát á, cho nên mình làm nhẹ là nó chóc rồi, nó dễ chóc lắm. Đó, chóc ra đó. Này nó cũng được chắc hơn 3 ly nha, gần 4 ly á, độ dày á. Nó cũng nặng á, đủ độ cứng để mà mình làm cái mặt túp lô, mình gắn đồng hồ, gắn vô lăng lên đây. Ngon lành ha. Giờ nữa mình gọc cái ghìa này, rồi mình gắn, mình cắt cái rãnh ở bên cano, mình nhận cái cho nó vô à. Để mình mượn một đoạn ở cái video trước á, mình minh họa lên cho mấy anh em xem cái mà gắn vô như thế nào, cái túp lô này nằm ở vị trí nào vậy đó. Đây mấy anh em đón xem thử ha. Cắt cái túp lô ra để mình làm lại cái túp lô thứ của mình đó, để mình cho một cái vị trí bô lăng nó nghiêng cỡ nào thích hợp á. Đang chuẩn bị chét lắp cái nó vô, mình vô keo vô đồ, cái mình ịn cái ịn cái túp lô này nè. Đó, mình gắn vô mấy cái rãnh mình đã cưa sẵn đó, cưa vô. Xong rồi cái phía trong hồi nãy mình có mài chạy đó, mình mài cho nó sạch đó, bắt đầu mình chét lọn ở phía trong á, là nó dính, nó bám chắc lắm á. Bên ngoài mình khỏi chét cũng được, mình chỉ chét lọn ở phía trong thôi. Rồi chiếc này vô được cái túp lô ha, có gắn được mấy cái toàn tắc với cái lái cờ á. Này là lắp nãy giờ lắp thêm được nhiều rồi ha, lắp mấy bộ lái đồ cũng tạm ổn rồi đó. Mấy anh em đón xem cái video sau mình sẽ quay cái cách mà người ta lắp cái dàn nền máy vô trong cái cano như thế nào ha. Mấy anh em đón xem. Rồi cuối video này thì mình cũng hẹn lại video sau. Chúc tất cả có buổi chiều vui vẻ nha.